Rồi, hello anh em. À, chào mừng anh em đã quay trở lại với kênh Thịnh Zippo của em nha. Hôm nay thì em lên cho anh em một số hàng new và hàng qua sử dụng nha anh em. Địch số có, là mã có ha. Là mã qua sử dụng có, xưa có, new phân bốc. Do thời gian qua thì do em đổi nguồn hàng anh em. Em đổi nguồn hàng, em lấy hàng sưu tầm nhiều hơn hàng cỏ nha anh em. Tại vì anh em chơi giờ cũng nâng cái cấp độ chơi Zippo lên này, cũng ít có anh em rồi chơi dòng cỏ. Thì cũng nhiều anh em cũng nhắn em thì nhập hàng sưu tầm nhiều đi Thịnh ơi, để cho anh em chốt. Thì em cũng sẽ đáp ứng được cái nhu cầu cho anh em ha. Thì trong cái lô hàng sưu tầm thì nói chung là em cũng sẽ có về những hàng rẻ tiền, hàng màu thuốc cũng bình thường, cũng đều cũng xen kẽ cho anh em chơi nó. Thì cái thứ hai nữa thì em cũng cảm ơn anh em đã nhiều anh em lắm, rất là nhiều luôn, hỏi thăm em sau hơn nửa tháng rồi không đăng hình nữa kia buồn. Có nhiều anh cũng dễ thương lắm, nói là mày không đăng kệ mày. Nhưng mà cái câu đầu đó nha, câu thứ hai là mày không đăng kệ mày không đăng thì tao để dành tiền, khi nào mày đăng có chốt nhiều hơn nó. Rất là quý, em cảm ơn anh em rất là nhiều luôn. Ý của anh nói là em không đăng thì ổng để dành tiền, ổng để dành lúa, để mà em ra video thì ổng sẽ chốt đó. Nói chung là anh khách anh mua của bên em không. Rồi, em xin đi vào phần giới thiệu nha anh em. Tại vì cũng như là lâu quá em không có lên video ấy, nên là cái dạo đầu của em nó hơi nhiều chuyện tí nha anh em. Cũng tâm sự với anh em một ít dạo đầu ha. Thì em cũng có về xăng đó, xăng chính hãng Zippo nha anh em, 60.000 bình nha anh em. Để em coi hình như là đây. Đây em cũng có về ít emblem anh em. Mấy hổm em có lên đầu bò và lại Phật đó. Anh em hỏi nhiều quá nên là em lấy về một ít nữa, do là số lượng em lấy rất là ít nha anh em, cho nên là cái giá của người ta bán cho em thì nó cũng là nó không được giá tốt nha anh em. Thường người ta phải kêu lấy 4-5 triệu bạc người ta mới có giá tốt cho mình. Này em lấy ít về, như là bán kèm theo Zippo cho anh em, chứ cái này em không có lời nhiều anh em. Chung là bán chia sẻ thêm cho anh em, cho có cái để bán anh em, cho đa dạng tí anh em ha. Anh em cần thì cứ nhắn em. Cái này em mua 130 nè, nó 130 cộng ship, nói chung là ship 30.000 thì 130 thì em bán 140 đó. Hai này em bán 140 nè, nó cái này thì em bán 80 nè, 80 nha anh em, quân sự đó. Nói chung cân cái giá của thị trường ra để mà bán cho anh em. Cái này cũng 80 anh em đó, cái này 70. Con đầu bò thì 100.000 cái nha anh em, đầu bò 100.000 cái, em về tới 10 đầu bò lần đó. Thì cái phần emblem thì nó cũng ok rồi. Đó, em bỏ qua bên nhà còn hai này nữa, ông kia ông tặng cho em này. Hai này em thấy hay, khá hay á nè. Đó em lấy về luôn, em lấy về hai cái. Này thì 90.000 cái nha anh em. Có shop bán 80 nhưng mà tại vì người ta lấy nhiều, em lấy ít nên bán 90.000, em kiếm 10.000 cà phê chơi. Đó nè ha. Ở nào lấy nhắn em, cái này dán zip dán vô mấy cái zip mà chrome đó nè, chrome đẹp lắm. Rồi, vô vấn đề nha. Bên em cọc 100.000 đi hàng cho anh em nha. Còn chưa bán đủ thì em bao ship nha.
vẫn như quy lực giao dịch vẫn là y như cũ nha anh em, u như kỹ nha. Rồi em lên cho anh em cái đầu tiên nha. Rồi cái đầu tiên em lên cho anh em một cây nội địa nè, đó một nội địa 05 nha anh em nha. Đó, nội địa 05 mạ bạc nha anh em, cây này mạ bạc. Đó. Sân khấu của em nói chung là làm lại mới hết rồi. Ánh sáng thì em cũng sẽ bổ sung vô ánh sáng cho anh em rồi. Nói chung là ánh sáng đều màu lắm nè, nhìn cái zip nó rõ hơn ha. 05 mà bạc nó bị phôi phai cái niken nhẹ nhẹ nha anh em, nói chung là ít thôi chứ không có nhiều đâu. Anh em thấy trong hình ảnh nào ha, anh em thấy à? Nó rất là đẹp. Cái này là em đánh nhám này nha anh em đánh giám mịn, em quơ nhà mịn cho nó ra màu đẹp lắm. 05 nha anh em, tình trạng có cắn nhẹ chỗ này nè ha. Đó. Đây, để có dầm chỗ này cái nè. Anh em xem like á, cho em xin một lượt like nha anh em. Không có đăng video của nó bắp tương tác em quá trời. Vỏ cục trùng 505 nha anh em. Ô, trùng tháng trùng năm ha. Anh em tiện tay bấm vô cái nút like cho em nha, ủng hộ em nha, cảm ơn anh em rất là nhiều luôn. Còn anh em nào chưa đăng ký kênh thì bấm đăng ký kênh giúp em nha, em chân thành cảm ơn anh em. Cái cây này thì bánh xe thì em thấy là nó yếu rồi nè. Bánh xe em thấy nó yếu ha, em sẽ hỗ trợ thay bánh xe cho anh em ha, miễn phí. Bánh là bánh tốt nha anh em. Còn cái này thì xuống clip thì em sẽ làm lại, em sẽ vệ sinh lại cho anh em ha. Này còn sót lại cây này em chưa vệ sinh ha. Đó, bánh yếu sẽ hỗ trợ thay bánh khác cho anh em ha. Rồi cái số 1 nha. Cái số 1 để em lấy cái bọc ra để em ghi giá tiền. Rồi mẫu số 1 nha anh em nha, mẫu số 1. Mẫu số 1 em giao lưu với anh em cây này là 280k nha anh em, chịu khoan đủ thì em bao ship, cọc thì cộng phí ship giúp em nha. Rồi em qua cái này ha, em sẽ để trước mặt cho anh em thấy ha. Em để đây, em để ở đây đi, em để đây nè. Đó, rồi em lên mẫu số 2 nha. Mẫu số 2 em lên cái này đi. Cái này 3 cái màu bạc luôn nè. Rồi bị hở ta, để một tí xuống clip á, em lấy cái dao cục giấy em chỗ này nè, ấn nó xuống cái là nó hết thở chỗ này ha anh em ha. Rồi cái này thì 506 nha anh em, xuất nhật nha anh em, 506 xuất nhật. Cái này thì góc cạnh em thấy nó là ok rồi nè, hở em sẽ cắt một cho hở nha anh em nha, yên tâm về vấn đề đó nha. Đây có ga niken nhẹ ha, nói chung thì nhìn tổng quan nó rất là ok rồi. Cái này cũng rất là đẹp luôn. Đó, đây niken nhẹ chỗ này ha. Bánh xe bén nè, tổng thể nguyên zin nha anh em, nguyên zin hết luôn. Rồi gục này 506 nha anh em. Cái chỗ này nó bị sét nè, em khắc phục lại chỗ này cho nó hết sét được nha anh em nha. Em làm hết cho. Lâu ngày không like cái tay nó run run ta. Rồi cái này vẽ thôi. Mẫu số 2 nha. Mẫu số em giao lưu với anh em cái này 330k nha anh em nha, 330. Để sao
dầu số 3 cũng là một cây này cái màu bạc hả ta. Đây là cây rơm anh em, ra đồng nè, rơm hay niken ta, này chắc niken quá. Cái lớp ngoài lớp bạc hay gì nè, lớp ngoài lớp bạc nè, cái lớp ở đằng sau nó đã được đánh ra hay gì nè, đâu đánh ra niken này nè. Đó, cái màu cái niken nó tự tự như màu chrome vậy đó anh em. Quay gần cho anh em qua. Đây, ra đồng ha. La Mã năm 1997 nha anh em. Có dầm nhẹ nhẹ với đít ha. Cắn chỗ này ha anh em ha. Cắn. Âm chuông. Bánh xe bén. Tổng thể nguyên zin nha anh em. Guộc năm 1997 luôn. Đó, lệch đúng 1 tháng. Tổng thể nguyên zin nha anh em. Bánh xe bén. Đó. Đó, cái này thì bèo luôn. Ý. Cái này La Mã nha anh em, La Mã 503 ơi, La Mã năm 1997, mã số 3. Giao lưu với anh em cái này 450 nha, 450 450k. Rồi em lên thêm một cây mạ bạc nữa. Cây này cây Harley Davidson, biểu tượng chim đại bàng ha anh em ha. Dòng này thì quá quen thuộc với anh em rồi. Mạ bạc anh em. Cây này 96. Tổng thể nói chung còn rất là ok luôn. Rồi guộc 96 với anh em. Guộc 96. Bánh xe bén, tổng thể nguyên zin. Lưỡi gà khỏe. Nó dính hai cục này trên nắp thì nó không có âm nha anh em. Cái này đi dùng để trưng sưu tầm thôi. Đó, dòng Harley Davidson. Cái này em xếp ghi trên đây cái gì, tại vì nó dính cái cục này, cái bọc nó nhét vô không có vừa. Còn số 3, mà số 4. Tôi lưu với anh em cái này. Ủa, đâu bự. Mẫu số 4 vô lưu với anh em cái này 800 nha anh em, 800. Rồi mẫu số 5. Mẫu số 5 em có một cây Copper. Copper này nó lên nước rồi nha anh em nha. Đó. Nói chung là anh em mua về anh em xài á thì anh em nên chốt cái màu này. Còn anh em mua về để trưng á là nói chung là tiền em thôi. Nó bị lên nước á. Mua trưng nó sẽ không có đẹp. Đó, mua về xài thì ok nè, như cái cây của em nè. Lâu quá không xài. Đó, nó sẽ lên nước cái màu gạch gô như vậy. Là cái mồ hôi tay của em á anh em. Nó đụng với đồng thì nó không được đẹp.
mở lên được cái màu này rất là ok. Còn cái mồ hôi của anh em á, mồ hôi tốt á, mồ hôi dầu á thì sẽ lên màu rất đẹp nha, nó lên bóng luôn á, lên sáng đậm bóng lắm. Que em thì lên xấu lắm, tại em không có hợp với cái đồng. Rồi lỡ lên nước thì em mới bóc luôn nha anh em. Bóc luôn đó, nó lên nước vậy đó. Tình trạng của nó là new nha anh em. 2022 thôi em cho là like new đi ha, nó có chè chỗ này, cho like new đi. Chưa qua chơi, nó chưa lên lửa đâu nha anh em. Nó chưa có, nó không có là lửa đâu. Cái này em bán rẻ cho anh em về chơi, anh em chơi nè. Anh em thấy lòng không, bên trong lòng nè đó, buồn đốt. Ồ, này anh ảnh 7 màu luôn. Cái hàng mà xài lướt á, cái hàng mà chăm xăng 1-2 lần lửa á, thì anh em giá thị trường đang bán là 1050 đó. Còn em bán hàng nêu luôn, hàng nêu luôn, em bán cho anh em là 1 triệu nha anh em. 1 triệu cái này, mẫu số 5. Mẫu số 5 bán cho anh em, em Zalo với anh em 1 triệu nha. Triệu. Sổ sách có đủ nha anh em. Rồi mẫu số 6. Mẫu số 6 em có cây 2000. Cái này lúc trước em có đăng rồi. Cái 2000 này đẹp lắm. Nó bị cắn chỗ này nhẹ tí kim tâm ha. Đó, còn ngoài ra thì nó đẹp. Rơm thì shooter nha anh em, rơm thì nó có shooter nha. Cái này tổng thể cũng rất là đẹp luôn. Rồi guộc 2000 nè. Nó guộc 2000. Anh em vệ sinh hết trơn rồi. Giờ chăm xăng rồi lụm thôi. Góc cạnh em thấy à. Rồi, như luôn với em cái này mẫu số 6. 500 cho cái này nha anh em. Sản xuất năm 2000. Cái này đẹp lắm. Lên Marlboro la bàn nha anh em, Marlboro la bàn. Cái này 597. Đó, Marlboro la bàn 597. Tem đỏ, còn nửa tấm nha anh em. Nguyên bụi nha anh em. Nguyên bụi. Guộc 98, vỏ 97 nha anh em. Cái này cuối năm, cái này cuối năm thằng F nè. Rồi tháng D, tháng 4. Là đúng 1 năm luôn á anh em. Marlboro tình trạng là new. Anh em chưa có canh chỉnh đây nè, anh em chốt con canh chỉnh đây cho ha. Nè, hãng nó ra lúc nào nó cũng phải có độ gơ nhẹ vậy nè anh em. Cái này là gơ hãng, có 2 loại, một loại là gơ hãng, một loại là gơ vô quá trình sử dụng nha anh em. Đó. Gơ hãng thì bình thường, cây nào cũng như nhau đi. Tại vì người nước ngoài của người ta thích gơ hơn, người ta thích bóp. Cái này em giao lưu với anh em mẫu số 7 ha.
Zalo với anh em cây này 650 nha, 650 cho một cây new đó. Rồi em lên cây này nè, cây này đẹp nè, cây này cây này thì trời ơi xanh lè luôn anh em ơi. Lưỡi gà chưa vắt gốc, giai đoạn 8x thế nào ha, giai đoạn 8x. Đặc biệt cái đó là đây là đồng, cốt nó cốt là cốt đồng nè đó, cốt đồng là đồng zin anh em, đồng zin hãng á đó. Tình trạng new, phủ sơn đen rất là đẹp luôn, rồi hai tán xanh lè luôn. Đây là nó dập M giai đoạn nha anh em nha, M giai đoạn 8893, giai đoạn này giai chưa vắt gốc là giai đoạn 8x ha. Còn cái díp thì ở đây sơn dày quá em không thấy được cái mọc của nó. Nhưng mà anh em để ý ha, cái chỗ này nè, nguyên cái hàng chữ nằm trên giữa nè là giai đoạn 8x. Còn cái hàng chữ bên ngoài vậy nè, nó nguyên lần tới đây luôn, dài luôn gì nè là giai đoạn 9x. Còn đây là giai đoạn 8x nha anh em đó, trùng chững nha. Tình trạng là new nha anh em, cái này đẹp lắm. Đồng zin new 8x đó, nó được sử dụng cốt đồng. Cốt đồng thì giá nó cao hơn một tí nha anh em, còn cốt chrome thì giá nó thấp hơn tí. Tại vì trước giờ thì đồng lúc nào nó cũng mắc hơn chrome mà. Cây số 8 luôn với anh em, cây này 800. Rồi em lên cây new full box. Cái này á, cái hộp này á thì em sẽ tặng cho anh em tặng kèm nha anh em nha, tặng kèm anh em bỏ vào đó, nó sẽ như vậy đây ha. Rồi tiếp theo em sẽ lên em lên mạ vàng zin hãng với anh em. Đẹp quá anh em ơi. Tình trạng new thì nói chung là nó không có cái gì để mà để mô tả hết trơn anh em ha, tại nó hoàn hảo rồi mới gọi là new. Y nó dính gì ta, trời ơi, cắn chỗ này nhẹ cái anh em ơi, chỗ này nhẹ cái nha anh em à. Bảo quản không tốt nha, do bảo quản không tốt. Rồi cây này 589 nè, anh em thấy cái mọc nằm trên giữa không đó, 89. Cái này ruột 89 luôn.
Emblem này á, thì em bao với anh em là emblem zin, bao thêm một cái đó là zin theo zip, làm bao hai cái nha, emblem zin đó. Cái thứ hai là zin theo zip đó, em nói công khai trên like như trên clip nha anh em, cho anh em xem kỹ lại cái emblem bao zin theo zip luôn đó. Ok cho anh em, rất đẹp luôn anh em thấy à. Giờ mà trưng bày thì khỏi chơi rồi. Cái này cũng hai nước gì hợp tác này anh em, mà em không biết nha đó. Đó. Rồi, cái này em giao lưu với anh em 930.000, mẫu số 9. Mẫu số 9 930. Anh em không lấy bóc trừ ra 100.000, còn 830 nha anh em. Lý do là sao 830? Vì nó 589 emblem zin đó là 830 đó. Còn hàng new thì không bao giờ dưới dưới rồi đó. Anh em không lấy bóc thì trừ 100.000 cho em nha, còn lấy bóc thì 930. Rồi em lên tiếp cái này 90 nè, cái này 590 nè, lọt qua giai đoạn 90 cái nó có một vài anh em thấy à. Cũng có một số zip cái mọc nó vẫn còn 18x, nó giao thời anh em, nó dạng nó giao thời á. Cái này tình trạng new thì nói chung là quá tuyệt vời luôn anh em ơi ha, quá tuyệt vời. Mấy cái new đẹp quá à. 90 Rồi, live new anh em ơi. Xước còn đốt gọi là live new nha. Chưa lên lửa live new nha anh em. Trời, gõ 90 luôn mới chết chứ. Đó, ok cho anh em. Đó. Cái này số 10 850 anh em. 9x thì 850, còn 8x thì 950. Hồi nãy đến 3 thì nãy em có cắn ở chỗ này em trừ anh em 20.000. 8x á, 8x new phân bóc á, thì nó 950, còn 9x á, 850 nha anh em. Giờ em lên cho anh em thêm một cây xưa đi ha. Xưa em còn nhiều lắm, xưa em còn đóng ở đây. Vài bữa về thêm một lô xưa nữa. Lên cho anh em một cây lên ngày 79 này đi ha. Để em tí. Ok anh em. Lên cho em cây 79 nha, 1979. Đó. Bóc là bóc giai đoạn 7x 8x, nó cũng giống như là ruột với anh em.
là nó sẽ có chia ra hai là bóc, là một là bóc là bóc 6x 6x 7x. Đó là bóc 6x 7x là bóc này nè anh em, là bóc này nè, là bóc 6x 7x. Còn cái bóc 7x 8x nó sẽ như vậy. Đó. Đây là các ăn mòn đổ sơn. Chủ đề anh em nhìn kỹ anh em thấy có một bàn tay cầm điếu thuốc anh em thấy một bàn tay cầm điếu thuốc, còn cái chữ tiếng Anh này thì em dịch ghi chưa được nha anh em. Đó, tình trạng là new full box rất đẹp luôn, chui thông đá nè. Đó, gột thì hai mặt chữ 7682 là gột hai mặt chữ. Đó, tình trạng new nha anh em. Mấy cái này cầm đã tay, mịn tay lắm, đúng là hàng đắt tiền cầm có khác anh em ha. 979. Rồi em giao lưu với anh em bóc 8x, bóc 7x, 8x thì giá nó khác hơn. Em giao lưu với anh em cây này là mẫu số 11 nha anh em. 2 triệu. $2 triệu 300k nha anh em. Đó, rất là rẻ luôn. Cái này nói chung là 8x new full box nó cũng trên 2 triệu à. Cái này em bán 1979 mà 2 triệu 3 thì lụm nha anh em nha. Đó. Đó. Rồi em lên 11 cây nha. Anh em ưng cây nào thì nhắn cho em nha. Xăng thì em có đủ nha anh em. Anh em muốn mua xăng thì cứ nhắn cho em ha. Rồi em cảm ơn anh em đã xem hết clip. Chúc anh em có một buổi tối an lành ấm áp nha anh em. Cảm ơn anh em luôn luôn đồng hành cùng em. Rồi bye bye anh em, hẹn anh em ở clip tiếp theo nha. Bye anh em.